Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, trong chủ đề kể chuyện đêm khuya, tôi xin kể cho các bạn nghe về một câu chuyện ngôn tình tên là Tỏ tình sếp để lười biếng ai ngờ thành sự nghiệp cả đời. Tác giả Nhị Thập Mộc Bôi Kha Kha. Văn án, đồng nghiệp của tôi đã tỏ tình với sếp nhưng lại bị từ chối thẳng mặt. Bây giờ cô ấy đang lười biếng mỗi ngày ở công ty vì chả ai quản lý và đưa dự án cho cô ấy làm cả. Vì vậy tôi đã bắt chước đồng nghiệp đi tỏ tình với sếp. Sếp đã nhìn thấu mánh khóe của tôi. Em thích tôi phải không? Chỉ cần em hôn tôi thì tôi sẽ tin đó là thật. Đến đây, hôn ở đây này, anh ta chỉ vào miệng mình. Chương 1, tỏ tình với sếp thất bại. Đồng nghiệp của tôi dạo này rất kỳ lạ, ngày nào cũng thần thần bí bí, hồn vía trên mây. Trong giờ nghỉ thì không thấy bóng dáng đâu, lúc làm việc còn luôn làm việc riêng. Mấy lần sếp đã bắt gặp cô ấy mất tập trung trong buổi họp nhưng cũng không phê bình gì nhiều. Chỉ nhìn cô ấy muốn nói rồi lại thôi, sau đó lặng lẽ nhìn sang chỗ khác. Thậm chí còn đặc biệt tìm đến tôi, dặn dò tôi dạo này phải quan tâm hơn đến đồng nghiệp. Tôi rất tò mò, liền lén hỏi cô ấy gần đây có chuyện gì xảy ra không. Cô ấy vô cùng ngạc nhiên, cô vẫn không biết à? Tôi ngơ ngác, tôi có cần phải biết không? Tôi đã tỏ tình với sếp Bùi, tôi trợn tròn mắt. Lẽ nào muốn thăng chức làm bà chủ? Cô ấy kể tiếp, sau đó bị từ chối. Ánh mắt cô ấy đắc ý, nói rất thản nhiên. Tôi kinh ngạc, vậy cô không buồn sao? Cô ấy nhún vai, buồn chứ, nhưng đã bị từ chối rồi còn gì. Nói xong, cô ấy bỗng nghiêng đầu, nói nhỏ, nhưng cũng có lợi đấy, nhìn tôi bây giờ này, ngày nào cũng lười biếng mà chẳng ai quản. Bùi Hủ là sếp của chúng tôi, vừa cao vừa đẹp trai, được tỏ tình cũng không lấy làm lạ. Tôi chợt nhớ lại những lần vô tình thấy anh ấy có vẻ muốn nói gì đó nhưng lại thôi. Bỗng chốc tôi hiểu ra, đối mặt với một nhân viên đang tổn thương tình cảm vì bị mình từ chối, chắc chắn anh ấy không thể quá nghiêm khắc được. Tôi lặng lẽ nhìn về phía phòng làm việc của Bùi Hủ. Anh ấy đang lạnh lùng đọc tài liệu. Hình như nhận ra ánh mắt cháy bỏng của tôi, anh ấy đột nhiên từ từ ngẩng đầu lên. Đúng lúc đối diện với tôi, anh ấy còn nhướng mày một cái, dọa tôi giật mình, trốn đi thật nhanh. Nhưng cùng một vị trí rất khó sinh ra hai người cùng lười biếng. Một người lười biếng thì người kia chắc chắn sẽ bị ảnh hưởng. Tôi liên tục làm phần công việc cho cả hai người trong 3-4 ngày, thực sự rất mệt. Khó khăn lắm mới thoát khỏi cái bảng tính. Tôi liếc nhìn đồng nghiệp đang ngồi thoải mái bên cạnh, cảm thấy vô cùng bất công. Nếu cô ấy có thể vậy, tại sao tôi lại không thể? Nếu tôi cũng tỏ tình với sếp, liệu tôi có thể chính thức quang minh chính đại lười biếng không? Tôi là người không giỏi gì hết, chỉ có hành động là nhanh. Một khi đã quyết định việc gì, tôi sẽ thực hiện ngay lập tức. Việc tỏ tình với Bùi Hủ quả thực chẳng khó khăn gì, chỉ là việc chuẩn bị tâm lý hơi khó thôi. Có rất nhiều người thích anh ấy, nhưng chẳng mấy ai dám tỏ tình. Tôi đã tập đi tập lại mấy lần, cuối cùng cũng lấy hết can đảm gõ cửa văn phòng của Bùi Hủ. Anh ấy liếc tôi một cái rồi lạnh nhạt hỏi, có chuyện gì? Tôi ngoan ngoãn trả lời, có. Được rồi, nói đi. Tôi tự cổ vũ bản thân trong lòng nhiều lần. Tôi lấy một bông hoa hồng giấu trong áo ra, ngại ngùng đặt lên bàn làm việc của Bùi Hủ. Anh ấy khó hiểu ngẩng đầu lên, ánh mắt như muốn hỏi tôi, thế này nghĩa là sao? Tôi cố gắng bày ra vẻ mắc cỡ, ngại ngùng, sếp Bùi, dạo này em rất thích đọc một cuốn sách. Vẻ mặt Bùi Hủ giãn ra, hơi nhướng mày, ô, sách gì? Là, thích anh, em dám làm dám chịu. Nói xong, tôi như nhìn thấy vẻ mặt của Bùi Hủ như bị sét đánh. Anh ấy như bị nghẹn, ho khan mấy cái, rồi run rẩy cầm cốc nước bên cạnh, uống một hơi sạch. Tôi vô cùng căng thẳng chờ đợi câu từ chối của Bùi Hủ. Không ngờ anh ấy ho một lúc lâu, chỉ nói một câu. Sở thích của em rất đặc biệt. Hả, anh ấy không hiểu tôi đang nói gì sao? Tôi hoảng hốt, sợ mọi thứ đổ bể, vội vàng bổ sung. Không phải, sếp Bùi, em nói, em thích anh. Bùi Hủ cúi đầu nhìn bông hoa hồng trên bàn, giọng đầy nghi ngờ. Thật sao? Thật, thích tới mức nào? Rất thích. Anh ấy nhìn tôi rất sâu sắc, thế tại sao lại không biết chuyện tôi bị dị ứng phấn hoa? Tôi sững sờ, ngẩn ngơ nhìn theo ánh mắt của anh ấy nhìn xuống bàn. Trên đó là một bông hoa hồng đỏ rực rỡ, lặng lẽ mỉm cười với tôi. Xong rồi, tôi thật sự không biết chuyện này. Tôi cố gắng chữa lại, liệu có khả năng nào bông hoa hồng này không có phấn hoa? Bùi Hủ không nói gì, chỉ im lặng nhìn tôi chằm chằm, ánh mắt đó như muốn nói, tôi xem cô là nhân viên, cô lại xem tôi như thằng ngốc. Chuyện đã đến nước này, tôi thật sự không nghĩ ra cách nào tốt hơn. Tôi chỉ đành kiên trì đến cùng, xin lỗi sếp Bùi, hoa là do em sơ ý, nhưng việc em thích anh là thật. Bùi Hủ gật đầu, cầm bông hoa hồng đưa lại cho tôi. Sau đó anh ấy đứng dậy khỏi chiếc ghế công thái học của mình, chậm chậm bước đến trước mặt tôi. Khi anh ngồi xuống, chiều cao không quá rõ ràng, nhưng giờ đây đứng đối diện, tôi thấp đến nỗi dường như chỉ có thể nhìn thấy mũi anh. Bùi Hủ vẫn im lặng, tôi căng thẳng đến mức không thở nổi, cả hai tay gần như xoắn chặt vào nhau. Hồi lâu mới nghe thấy tiếng anh cười khẽ nói, thích tôi à, hôn tôi một cái tôi sẽ tin. Tôi giật mình ngẩng đầu lên, đúng lúc bắt gặp ánh mắt đầy ý cười lại vừa nghiền ngẫm của anh. Tôi run lẩy bẩy,
Vừa định nói gì đó thì thấy Bùi Hủ giơ bàn tay thon dài của mình lên chỉ vào miệng, nào, hôn ở đây. Tôi chấn động, lảo đảo lùi về phía sau mấy bước. Bùi Hủ bước dài về phía tôi, dùng chiều cao của mình áp chế tôi, rồi nhanh chóng tiến lại gần. Chứng minh sự chân thành của em đi, hửm. Ánh mắt anh ấy nhìn tôi ngập tràn sự kỳ vọng và tim tòi, như đang tò mò rốt cuộc tôi phản ứng như thế nào. Chỉ trong 30 giây ngắn ngủi, tôi gần như cảm thấy đầu của mình bị bốc cháy. Chuyện này sao nó không giống như tôi tưởng vậy? Tôi nuốt nước bọt, Bùi Hủ đang đứng quá gần tôi. Môi anh tiến sát đến trước mắt tôi, gần như không có vân môi, nhìn rất mềm mại, rất dễ hôn. Nhưng tôi chẳng dám, tôi sượng chân, xoay xoay cổ, cuối cùng dùng hết can đảm. Sếp Bùi, tấm chân tình của em dành cho anh không thể tùy tiện lấy ra làm trò đùa được. Trong lòng em, anh là sự tồn tại không thể nào bị báng bổ. Mong anh tự trọng. Tôi cố gắng khiến biểu cảm của bản thân mình trông vừa đơn giản và chân thành lại nghiêm túc, thành thật. Bùi Hủ bị tôi dọa đến sững sờ. Ánh mắt anh thoáng ngớ người và bối rối, nhưng rất nhanh sau đó lại trở lại tỉnh táo. Ồ, vậy được rồi, cho em một cơ hội, theo đuổi tôi. Khi nói câu này, đôi mắt anh hơi nhướng lên, giống như một con công đang khoe mình. Và tôi cuối cùng đã hiểu được một từ, gọi là tự làm tự chịu. Tôi cố gắng đấu tranh. Thật ra nếu sếp muốn từ chối em, có thể nói thẳng. Bùi Hủ nhướng mày, lẽ nào những điều em vừa nói là lừa tôi? Tôi nhìn vào đôi mắt đen láy của anh, dường như nhìn thấy dáng vẻ anh ấy nổi cơn thịnh nộ sau khi biết tôi đang lừa dối, sau đó đuổi việc tôi. Không, đương nhiên không, tôi hoảng hốt lắc đầu lia lịa. Bùi Hủ lúc này mới lộ ra vẻ mặt hài lòng, thấy anh ấy không có biểu cảm gì khác, tôi quay người định chạy trốn khỏi cái nơi kỳ lạ này. Nhưng sau lưng lại vang lên giọng nói không hài lòng của Bùi Hủ, Thẩm Lạc Di. Tôi lập tức quay lại, trên mặt nở nụ cười, anh ấy cau mày, hơi trách móc, chẳng phải em nên chủ động đón tôi tan làm sao? Được rồi, nếu là người theo đuổi thì đúng là phải như vậy. Tôi đồng ý, nhưng tôi cảm thấy bối rối. Nhưng mà, em không có xe riêng, cũng không thể kéo xếp chen chúc trên tàu điện ngầm với tôi. Bùi Hủ sững sờ, đi xe của tôi cũng được. 20 phút sau, tôi lái chiếc Porsche Cayenne của Bùi Hủ. Anh ấy ngồi ghế phó lái, hai tay khoanh lại, mặt không cảm xúc. Tôi nắm chặt tay lái, cả người cứng đờ, vô cùng căng thẳng. Bùi Hủ suy nghĩ một lúc lâu, hạ cửa sổ xe bên ghế phụ xuống, ra hiệu cho tôi nhìn ra ngoài. Thẩm Nhạc Di, em thấy chiếc xe đạp bên cạnh kia không? Tôi vội vàng liếc qua bên phải, một chiếc xe đạp đang chậm chậm đi qua. Thấy rồi, sao thế? Anh nhìn tôi, miệng hơi nhếch lên, chạy nhanh lên, vượt qua nó. Tôi hoảng sợ, nhanh quá. Tôi thận trọng liếc nhìn anh, dường như nghe thấy trong lòng anh đang nói, em đừng làm lố. Nhưng mà, từ khi tôi thi bằng lái 3 năm trước, tôi chỉ lái xe 2 lần thôi. Thực sự rất căng thẳng, sau khi bị 3 chiếc xe đạp và 8 chiếc xe điện nhỏ thay phiên nhau vượt qua. Bùi Hủ không chịu nổi nữa, anh đẩy tôi ra khỏi ghế lái. Tôi hỏi dò, thế sau này em không cần đón sếp nữa à? Anh ấy xoa lông mày, sau này tôi lái, em chỉ cần tán dóc với tôi trên đường. Cuối cùng, Bùi Hủ đã đưa tôi về nhà, và đêm đó tôi đã mơ một giấc mơ. Trong giấc mơ, khi Bùi Hủ đang để tôi chứng minh, tôi đã đứng lên phản kháng lại, nói với anh ấy tôi không thích anh. Tất cả chỉ vì muốn lừa anh để làm biếng. Bùi Hủ nổi giận đùng đùng, nói rằng tôi là người đầu tiên dám chơi anh, sau đó gọi người bắt tôi nhốt vào lồng heo. Tôi chợt tỉnh giấc vì tiếng khóc của chính mình, đúng lúc tắt báo thức sáng, trong lòng dấy lên nỗi sợ hãi. Đối với Bùi Hủ, tuyệt đối không thể phản kháng. Rửa mặt qua loa xong, tôi ngậm miếng bánh mì nướng, vội vã ra khỏi nhà. Ở cổng khu chung cư, tôi nhìn thấy chiếc Porsche quen thuộc. Cửa sổ ở ghế phụ lái từ từ hạ xuống, để lộ nửa gương mặt của Bùi Hủ. Tôi giả vờ không nhìn thấy, quay người đi đường vòng. Giọng nói Bùi Hủ lạnh lùng vang lên từ trong xe. Thẩm Lạc Di, đi đâu đấy? Tôi cắn răng bước qua, nở nụ cười máy móc. Ôi, trùng hợp quá, sếp Bùi. Anh ấy liếc tôi, trùng hợp gì, chẳng phải em đang theo đuổi tôi à? Tôi ngẩn người, dường như nhìn thấy có một con quạ bay qua đầu tôi, phía sau là 6 chấm đen lơ lửng. Thật khó hiểu ý của anh, tôi chỉ có thể hỏi lại, hả? Bùi Hủ có vẻ mất kiên nhẫn, tháo dây an toàn, bước xuống từ ghế lái, đi vòng qua, mạnh mẽ đẩy tôi vào trong xe. Hả cái gì? Đây chẳng phải là việc một người theo đuổi nên làm sao? Có lẽ vẻ bối rối trên mặt tôi quá ngu ngốc. Anh ấy cau mày, chẳng phải hôm qua đã nói rõ ràng rồi sao? Trên đường đi chán, chẳng phải em nên bầu bạn với tôi để giải khuây à? Tôi chậm rãi nhớ lại chuyện hôm qua, anh hình như đã nói gì đó, bảo sau này anh sẽ lái xe. Trời ơi, anh nói nghiêm túc thật. Khi tôi đang vội vã tiêu hóa thông tin, xe đã bắt đầu di chuyển. Tôi nhìn vẻ mặt không có biểu cảm gì của Bùi Hủ, quyết định thực hiện sứ mệnh của mình. Bầu bạn với anh để giải khuây. Sếp Bùi, thế em kể chuyện cười nhé. Anh ấy thở ơ đáp, có một que diêm, nó đi trên đường cảm thấy ngứa đầu, rồi nó gãi, anh đoán sao? Tôi vỗ đùi, sau đó nó bốc cháy. Sau khi bốc cháy, nó đến bệnh viện băng bó, anh đoán thế nào?
Tôi ngả người ra sau đó nó biến thành bông ngoáy tai. Anh đoán thế nào? Ha ha. Tiếp theo, nó lại đi tiệm cắt tóc, anh đoán sao? Tôi ngửa mặt cười lớn, rồi nó trở thành tăm xỉa răng, ha ha ha. Cười đến nửa chừng, đúng lúc đèn đỏ, Bùi Hủ phanh gấp, suýt chút nữa tôi bị văng ra ngoài. Tôi vỗ ngực thở hổn hển, ôi trời ơi, làm em sợ muốn chết. Bùi Hủ bỗng quay đầu lại, nhìn tôi muốn nói lại thôi. Hay là em ngủ một lát đi. Chương 2, chuyện tình công sở. Khi đến công ty, đồng nghiệp Tiểu Triệu thấy tôi xuống khỏi xe Bùi Hủ. Sau khi Bùi Hủ đi vào phòng làm việc, anh ta tò mò bước tới hỏi tôi chuyện gì đang xảy ra. Tôi vật lộn một lúc lâu, cuối cùng ngượng ngùng giải thích, tôi đang theo đuổi tổng giám đốc Bùi. Anh ta trừng mắt nhìn tôi, ngạc nhiên, cô theo đuổi anh ta sao? Tôi gật đầu, đúng vậy. Anh ta tự lẩm bẩm, không thể tin nổi, mới lạ ghê nhỉ. Qua 2 ngày làm việc vất vả, cuối cùng tôi cũng được chào đón ánh sáng cuối tuần. Cuối tuần không cần đi làm, không cần đối mặt với Bùi Hủ. Tôi đi làm tóc, đi mua sắm, còn ăn thịt nướng. A hát, cuộc sống vốn dĩ phải muôn màu muôn vẻ như thế mới đúng. Khi đang chìm đắm trong niềm vui tự do thoải mái, điện thoại của tôi bỗng hiện lên một tin nhắn. Là tin nhắn từ Bùi Hủ, một câu hỏi đầy bất ngờ, Thẩm Lạc Di, rốt cuộc em có thật sự thích tôi không? Tôi ngây người một lúc, anh ta đang bị làm sao vậy? Nhưng tôi vẫn nhanh chóng trả lời qua loa, không có đâu, tấm lòng chân thành của em với anh, trời đất đều chứng giám. Anh ta gửi một biểu cảm không tin, vậy tại sao cả ngày cuối tuần rồi mà em không hẹn tôi? Tôi ngẩn người, theo đuổi một người thật là phiền phức, sao lại còn chiếm luôn cả thời gian cuối tuần của tôi? Tôi suy nghĩ suốt 1 giờ, giữa việc bị sa thải và hy sinh cuối tuần, tôi quyết định cắn răng chọn phương án sau. Giờ hẹn anh còn kịp không? Bùi Hủ trả lời rất nhanh, kịp. Vào ngày hẹn, tôi và Bùi Hủ đang đi trên đường, khi tôi đang kể câu chuyện cười nhạt nhẽo cho anh ấy, không biết từ đâu lại xuất hiện một cô gái xinh đẹp. Ngực to, eo thon, da trắng, mặt xinh, vừa nhìn thấy Bùi Hủ, đôi mắt sáng lên lao tới, "A Hủ, em nhớ anh chết mất." Tôi vội vàng tránh sang một bên, sợ làm phiền chuyện tốt của Bùi Hủ. Nhưng người đẹp đó nhanh tay túm lấy tôi, cô là ai? Sao vừa thấy tôi là quay đi?" Tôi không biết phải trả lời sao, chỉ đành nhìn Bùi Hủ cầu cứu. Anh ấy liếc nhìn tôi, chậm rãi giải thích, cô ấy là người theo đuổi tôi. Người đẹp chớp mắt, thế chẳng phải là tình địch của tôi sao? Tôi giật mình, làm sao dám xem cô ấy là tình địch chứ? Cảm giác được 2 ánh mắt đang nhìn mình, tôi chỉ có thể cười ngượng ngùng. Người đẹp nhíu mày, sao cô không nói gì vậy? Tôi thật sự không biết phải nói gì, đành trả lời một câu chẳng liên quan, tôi thấy cô rất đẹp. Người đẹp hoang mang trong 2 giây, đẹp, ý cô muốn nói là trở thành tình địch của tôi rất có cảm giác nguy cơ hả? Tôi thấy địch ý trong mắt cô ấy, vội vàng thân thiết nắm lấy cánh tay cô ấy, người đẹp, sao có thể nói vậy? Cô xem, cô thích Bùi Hủ, tôi cũng thích Bùi Hủ, thế nên bọn mình phải cùng một phe chứ. Người đẹp dường như cũng không ngờ tôi sẽ nói vậy, nhất thời sững sờ, hoang mang nhìn Bùi Hủ. Bùi Hủ cũng sững sờ, đôi mắt xinh đẹp của anh cũng ngập tràn những cảm xúc khó diễn tả. Anh nhíu mày, có thể thấy rõ tâm trạng của anh lúc này vô cùng phức tạp. Tôi tiếp tục tẩy não cho cô gái, giữa biển người mênh mông, chúng ta lại có sở thích giống nhau như vậy, chẳng phải là duyên phận trời định sao? Cô gái nhìn tôi, khuôn mặt đầy dấu chấm hỏi, như thể đang cố gắng hiểu tôi muốn nói gì. Tôi biết cô ấy chắc chắn không cảm nhận được thiện ý của mình, chỉ đành nắm cánh tay Bùi Hủ, kéo 2 người họ lại chung một chỗ, một lần nữa phát tín hiệu bạn tốt. Sếp Bùi, anh nói đi, tôi mong đợi phản ứng của cả hai. Bùi Hủ hơi há miệng, muốn nói gì đó nhưng không nói ra, chỉ nhìn tôi với ánh mắt sâu xa. Người đẹp mất một lúc lâu mới tiêu hóa được, giơ ngón tay cái lên với tôi. Sau đó vỗ vai Bùi Hủ, anh Bùi, cô ấy thật đặc biệt, chuyện này em không giúp được rồi, tự chúc bản thân may mắn đi nhé. Sau đó xoay người rời đi. Sau khi tiễn cô gái xinh đẹp, tôi và Bùi Hủ nhìn nhau. Anh ấy là người đầu tiên phá vỡ im lặng, đi thôi. Đây là lần hẹn hò đầu tiên của tôi không có nhiều kinh nghiệm, chỉ có thể nghe theo sự sắp xếp của Bùi Hủ. Anh ấy nói có thể đi mua đồ uống trước, vậy là tôi đứng xếp hàng. Kết quả, giữa chừng, tôi gặp một bác gái tuổi, chưa nói gì đã chen vào phía trước tôi. Tôi nhẹ nhàng nhắc nhở bà ấy đừng chen ngang, bà ấy trừng mắt lạnh lùng, bảo tôi không biết tôn trọng bà ấy. Còn định lớn tiếng gọi người qua đường vào phân xử giúp bà ta. Đã thu hút ánh nhìn của nhiều người, tôi quyết định im lặng, không muốn nói thêm gì. Dù sao, người tiếp theo cũng sẽ đến lượt tôi thôi. Khi bà ta mở chuẩn bị hét lên, tôi bỗng cảm thấy có một bàn tay trên vai mình. Là Bùi Hủ, không biết từ lúc nào đã bước đến phía sau tôi. Anh ấy cao lớn, lập tức tạo ra một bóng râm che phủ nửa người tôi. Tôi bị anh ấy ôm vào trong lòng, ngẩng đầu lên chỉ thấy anh ấy hơi nheo mắt, ánh mắt đầy vẻ cảnh cáo nhìn bà cô kia. Bà cô bị khí thế anh ấy dọa sợ, ngay lập tức im bặt. Anh ấy mới quay sang nhìn tôi, dịu dàng hỏi, sao không nói gì nữa? Tôi liếc nhìn bà ta rồi nhẹ nhàng nói,
Mẹ em nói không nên tranh cãi với người vô văn hóa, thắng thì không vinh quang, thua thì càng xấu hổ. Bùi Hủ cười, đưa tay vén một lọn tóc rơi trước trán tôi ra sau tai. Có anh ở đây, em sẽ không thua đâu. Tôi cảm nhận được đầu ngón tay anh lướt qua mặt mình. Không hiểu sao, đột nhiên cảm thấy hơi nóng. Khi bà cô ấy rời đi, mặt xanh như tàu lá. Tôi và Bùi Hủ cầm đồ uống ra khỏi quán trà sữa. Một người phát tờ rơi tiến lại gần, đưa cho tôi một tấm danh thiếp. Chị gái, thấy sắc mặt của chị không được tốt, chị có muốn cân nhắc điều dưỡng lại không? Tôi có chút nghi ngờ, nhận lấy danh thiếp của anh ta. Phía trước là tên, còn phía sau 5 chữ khiến giọng tôi hơi run. Trương Đông Á, kẻ hủy diệt sức khỏe. Tên trên danh thiếp là Trương Đông, còn phía sau là kẻ hủy diệt sức khỏe kém, mà nữ chính đọc ghép 3 chữ đầu. Anh ta sững người một lúc, ngại ngùng nói, chị gái à, tên tôi là Trương Đông. Bùi Hủ bật cười thành tiếng, sao khi in danh thiếp không chỉnh lại cỡ chữ nhỉ? Tôi càng ngại ngùng từ chối tờ quảng cáo của người kia, rồi dẫn Bùi Hủ đi đến rạp chiếu phim. Lại mua thêm một bịch bỏng ngô. Tôi rất lịch sự hỏi anh ấy, xem phim gì? Anh ấy sờ cằm, rồi hỏi lại tôi, chẳng phải con gái các em thích xem phim kinh dị sao? Hả, còn có quan điểm thế sao? Tôi hơi ngây người một chút, anh ấy đã mua xong 2 vé phim kinh dị, được không? À, được rồi, không nói thì thôi, phim kinh dị đúng là diễn biến rất nhanh. Phim vừa chiếu chưa được bao lâu, đứa trẻ đã biến thành mặt quỷ. Tôi nhìn thấy một cái đầu ở hàng ghế trước nghiêng qua bên cạnh, 2 cái đầu dính vào nhau. Bên cạnh có một cô gái ghé hít vào một hơi lạnh, rồi che mặt rúc vào lòng bạn trai. Bùi Hủ liếc nhìn tôi một cái rồi lại lặng lẽ quay đi. Không biết có phải là cảm giác sai không, tôi cứ thấy anh ấy như đang mong đợi điều gì đó. Tôi thì chuyên tâm ăn bỏng ngô, không mấy để ý. Sau đó mỗi lần có cảnh đáng sợ, Bùi Hủ lại khẽ điều chỉnh tư thế ngồi của mình. Khi phim gần kết thúc, dường như anh ấy đã nhịn rất lâu, lại gần khẽ hỏi, em không sợ à? Não tôi nhanh chóng hoạt động, nếu như nói không sợ, có phải anh ấy sẽ cảm thấy mất mặt không? Vì vậy tôi làm vẻ sợ hãi, một tiếng, rồi nắm lấy cánh tay Bùi Hủ, run rẩy. Thật đáng sợ. Buổi tối sau khi về nhà, Bùi Hủ gửi tin nhắn cho tôi. Thẩm Lạc Di, tôi nghĩ em đang lừa tôi. Trong lòng tôi vang lên hồi chuông cảnh báo mãnh liệt. Thế là tôi hỏi ngược lại, em lừa anh chuyện gì? Anh ấy tấn công, vốn dĩ em không thích tôi. Hôm nay thấy cô gái đó, em chẳng ghen, cũng không đề phòng. Xem phim mà chẳng sợ hãi gì, cảnh kinh dị cũng không chui vào lòng tôi. Em có để ý chút nào đâu, rõ ràng đang lừa người ta. Người đàn ông này thật sự khó hồng. Tôi kiên nhẫn hỏi, thế phải làm sao sếp mới cảm nhận được sự chân thành của em? Anh ấy không trả lời tôi. Nửa tiếng sau tôi mới nhận được 2 tin nhắn. Chuyện này còn phải để tôi nói sao? Quả nhiên em là kẻ lừa gạt tình cảm. Sớm biết phiền phức thế này, tôi đã không tỏ tình với anh ấy. Tin nhắn của Bùi Hủ lại xuất hiện. Thế này đi, đừng trả lời nữa. Đừng trả lời. Vậy thì thôi, đang lo vì chẳng biết phải nói sao đây, mà anh ấy lại bảo tôi không được trả lời. Ngày hôm sau, Bùi Hủ không đi làm với tôi. Tôi không nghĩ nhiều, tiếp tục sống cuộc sống của một người làm công. Nhưng Tiểu Triệu lại có vẻ hơi lạ. Lạc Di, sao hôm nay cô không đi cùng giám đốc Bùi? Chuyện này không nên hỏi tôi, phải hỏi anh ấy mới đúng chứ. Tôi không biết phải giải thích thế nào, chỉ có thể cười gượng 2 tiếng. Anh ấy cũng không làm tôi khó xử, thấy tôi không nói gì thì không tiếp tục hỏi nữa, quay đi in tài liệu họp. Cuộc họp thường kỳ, Bùi Hủ vừa bước vào phòng họp, khí thế mạnh mẽ trên người anh rất đáng sợ. Những người quản lý đang làm báo cáo bỗng chốc căng thẳng, khẽ giọng thảo luận, hình như hôm nay tâm trạng của giám đốc Bùi không tốt lắm. Xong rồi, hôm nay chắc bị mắng cho một trận. Tuần trước hiệu quả công việc của phòng chúng tôi không tốt, tôi cũng sắp toang rồi. Tôi thu mình vào một góc, cảm nhận ánh mắt âm u lạnh lẽo thi thoảng hướng về phía mình. Trong lòng tôi như có hàng nghìn con kiến đang bò, vừa lo lắng vừa ngứa ngáy. Chuyện gì vậy? Sao tôi lại cảm thấy Bùi Hủ đang nhìn chằm chằm vào tôi vậy? Khi 2 giám đốc trước báo cáo, Bùi Hủ vẫn luôn duy trì im lặng, chỉ chống cằm, mặt lạnh lùng. Nhưng báo cáo và tổng kết của phòng marketing cần sự đồng ý của Bùi Hủ. Anh ta gọi Bùi Hủ mấy lần mà không trả lời, trên trán toát mồ hôi lạnh. Anh ta khóc không ra nước mắt, tiếp tục hỏi, giám đốc Bùi, anh cảm thấy thế nào? Giám đốc Bùi, Bùi Hủ đột nhiên cười khẩy, đập nắp bút trong tay xuống bàn. Sau đó, trước sự chứng kiến của tất cả mọi người, chậm rãi thốt ra mấy chữ đầy oán hận. Người phụ nữ đều cáng, giám đốc bộ phận marketing bị sốc, lòng trắng sắp rớt ra ngoài. Các đồng nghiệp đều liên tục ngẩng đầu, trước đó vì sợ hãi mà cúi thấp, nhìn về phía Bùi Hủ. Tôi kinh ngạc, vội vã giả chết, anh ấy mới ý thức mình vừa lỡ lời, đột nhiên tỉnh táo lại. Anh ấy chống 2 tay lên bàn, đứng dậy, thản nhiên nói, báo cáo rất tốt, cứ làm thế đi. Tan họp, các vị quản lý thở dài nhẹ nhõm, cảm giác như chút được gánh nặng. Các đồng nghiệp hóng hớt, xì xào, bàn tán không ngừng, chỉ có tôi cúi đầu thật thấp, hận không thể chui đầu vào dưới cánh tay. Tiểu Triệu nghĩ rằng bản thân đã nắm giữ được bí mật,
vừa tan họp đã thần thần bí bí chạy đến chỗ tôi. Được lắm, cô đấy, trông sếp Bùi của chúng ta đã tổn thương thế nào kìa. Tôi vội vàng bịt miệng anh ta, gì thế, anh đừng nói bậy. Tiểu Triệu nhìn tôi với ánh mắt mờ ám, gỡ ngón tay tôi ra. Nhưng tôi đã thấy rõ ràng, khi sếp Bùi nói câu người phụ nữ đều cáng, là nhìn cô rồi nói. Tôi không biết nói gì, đành giả câm. Chương 3, sếp tổng lạnh lùng và nỗi lòng nữ nhân viên. Bùi Hủ dường như đang giận dỗi tôi, anh ấy không chịu ký tên vào bản báo cáo phê duyệt mà tôi đã ký rồi nộp lên. Tôi mang bản in đến văn phòng cho anh ấy dùng cánh tay che mắt, giọng nói ồm, đặt xuống rồi đi đi, tôi không muốn thấy em. Tôi im lặng gật đầu, nhờ người khác mang tài liệu đi, nhưng anh ấy lại không đồng ý. Cứ bảo đồng nghiệp quay về truyền lời, bảo tôi phải đích thân đi nộp. Nhất thời tôi không biết phải nói gì, cứ lúng túng như vậy một tuần, đến ngày công ty tổ chức team building. Theo nguyên tắc không tiếp xúc với Bùi Hủ, tôi quyết định xin nghỉ. Kết quả là không được phê duyệt, phản hồi từ cấp trên là đợt team building lần này rất quan trọng, nếu kiên quyết xin nghỉ thì thường cuối năm sẽ không có. Vậy tôi đi cũng không được sao? Hôm đi team building, tôi lề mề đến muộn, kết quả bị mấy đồng nghiệp vô lương tâm trêu chọc, bắt tôi uống một chén rượu vì lý do đi muộn. Khi tôi cầm chén rượu lên và uống một hơi cạn sạch, ánh mắt nóng bỏng của Bùi Hủ suýt làm tôi suýt bị sặc. Giữa tiếng cười vang, tôi cuối cùng cũng tìm được chỗ ngồi xuống. Tiếng cười nói dần dần lớn lên, trên bàn ăn bắt đầu ăn uống linh đình, mọi người lần lượt đi kính rượu với Bùi Hủ, anh ấy rất thành thật, ai đến kính rượu cũng uống một ly đầy. Chẳng bao lâu sau, trên má anh ấy đã đỏ ửng. Tôi không hiểu sao lại có chút lo lắng, chủ động ngừng họ lại, đề nghị mọi người chơi trò chơi. Mọi người đều hưởng ứng, trò chơi mà họ chọn là gập ngón tay, vừa nghe được tin đồn lại vừa có thể uống rượu. Đồng nghiệp trước đó đã tỏ tình với Bùi Hủ cười đắc ý, người tôi thích đang ở đây. Vừa dứt lời, gần như tất cả mọi người đều than thở và bỏ xuống một ngón tay. Tôi thì không, tôi là người đã tỏ tình với Bùi Hủ, diễn trò phải diễn trọn vẹn, nhưng khi kiểm đếm, có người lên tiếng ngạc nhiên, ái, tại sao tổng giám đốc Bùi không bỏ xuống vậy? Mọi người đồng loạt quay lại nhìn, Bùi Hủ mặt đỏ ửng, ánh mắt mơ màng, giữa ánh mắt ngạc nhiên và nghi hoặc của mọi người, anh ấy úp mờ mờ nói, bởi vì người tôi thích cũng ở đây mà. Ánh mắt của anh ấy vì quá mơ màng nên có vẻ như không tập trung. Nhưng tôi lại cảm thấy, khi anh ấy nói chuyện, như thể anh ấy đang nhìn tôi. Cả bàn đã ầm ĩ như nổ tung, ôi giời, quá bất ngờ, người nào vậy, người tổng giám đốc Bùi thích là ai? Tổng giám đốc Bùi, mau nói đi, nhưng Bùi Hủ chỉ lắc đầu, không chịu nói gì thêm. Buổi liên hoan kết thúc, mọi người đều đã uống say mềm. Khi tôi chuẩn bị về nhà, Tiểu Triệu gọi tôi lại. Này, Hẹp Di, chẳng phải trước đây cô đi cùng đường với giám đốc Bùi sao? Chắc chắn cô biết nhà sếp ở đâu. Tôi giật mình quay lại, hả? Tiểu Triệu đang đợi giám đốc Bùi đã say, nháy mắt điên cuồng với tôi. Cô đưa giám đốc Bùi về đi. Tôi vừa định tìm lý do để từ chối thì bên cạnh, quản lý gật đầu ra vẻ rất tán thành, tôi thấy được đấy. Sau đó kéo Bùi Hủ đến bên cạnh tôi, Tiểu Thẩm, giao sếp Bùi cho cô đấy. Nói xong, đồng nghiệp bắt đầu rời đi, không còn ai nữa, Bùi Hủ đã say mê man, ngay cả mắt cũng không mở nổi nữa. Tôi nhìn mớ hỗn độn này, tôi cảm thấy mình chính là cái người xui xẻo được chọn. Bùi Hủ còn giơ tay, quàng qua cổ tôi, miệng lầm bầm, về nhà. Tôi thở dài, ra ngoài gọi taxi, cũng may Bùi Hủ còn ngoan, biết đường thành thật báo địa chỉ nhà. Ngồi ở ghế sau taxi, anh ấy đột nhiên tựa đầu vào vai tôi, chớp mắt nhìn tôi. Tôi bị anh ấy nhìn đến rợn người, định giơ tay đẩy anh ra. Nhưng anh lại dùng hết sức, tôi không thể đẩy nổi. Anh ấy cứ sáp lại vai tôi, chu môi nói, Thẩm Lạc Di, sao em đầu gỗ vậy? Tôi không phục, em đầu gỗ chỗ nào? Anh ấy hơi tủi thân, bẻ ngón tay, tại sao anh bảo em đừng trả lời nữa, em lại thật sự không trả lời nữa vậy? Tôi sững sờ, anh ấy còn nói tiếp, đầu em làm bằng gỗ sao? Rõ ràng anh chỉ cần em dỗ anh một câu là được. Nhưng em không chịu, không phải em là người tỏ tình trước sao? Cuối cùng, giọng anh ấy càng lúc càng nhỏ, đến mức tôi gần như không nghe rõ. Do tôi uống chút rượu, mặt nóng bừng, tôi vội hạ cửa sổ để thông gió. Nhà Bùi Hủ nằm trong khu nhà giàu, trang hoàng bên trong tiểu khu cao cấp như khách sạn 5 sao. Tôi vất vả lắm mới có thể đỡ anh ấy về đến nhà. Khi mở cửa, đầu anh ấy cứ vùi vào vai tôi, hơi thở của anh ta khiến tai tôi ngứa ngáy. Tôi vừa né tránh hơi thở của anh vừa nói, cả người toàn mùi rượu, ai ngờ lại khiến người này không vui. Tôi chỉ cảm thấy cả người nhẹ bẫng. Khi quay đầu lại, Bùi Hủ đã đứng nghiêm chỉnh bên cạnh tôi, còn cố gắng mở to mắt, rất không phục nói, đây không phải mùi rượu, đây là mùi đàn ông. Tôi giờ khóc giờ cười trước sự nghiêm túc bất thình lình của anh ấy. Vừa mở cửa vừa đẩy anh ấy vào phòng, nói một cách chống chế, đúng, là mùi đàn ông. Sau khi Bùi Hủ đã bị tôi đẩy một nửa vào trong, đột nhiên xoay người lại. Anh ấy đối mặt với tôi, chớp mắt, cố gắng khiến ánh mắt của bản thân tập trung.
Khi tôi đang thử giải thích hành động của anh ấy, có một bàn tay đặt trên eo tôi. Bùi Hủ ôm lấy eo tôi, kéo tôi lại gần, thuận thế đưa tôi đến sofa cạnh cửa. Cả người anh đè lên người tôi, thì thầm, mùi đàn ông không thể ngửi thấy được, em phải nếm mới biết được. Khi câu cuối cùng vừa dứt, anh ấy ôm mặt tôi, môi chúng tôi chạm nhau, hơi thở của anh chuyển sang cho tôi. Hơi thở của anh mang theo vị cay nồng của rượu và một chút ngọt ngào khó tả. Tôi ngây người trong một lúc, rồi tôi đẩy anh ấy ra và chạy đi. Tôi mất ngủ rồi, rất mất ngủ, nửa đêm chờ mình mãi không thể ngủ được. Mỗi khi nhắm mắt lại chỉ thấy những cảnh tượng không thể tả. Không thể tìm ai để dốc bầu tâm sự, tôi chỉ đành nhắn tin cho mẹ. Mẹ, con nhớ mẹ quá. Kết quả, ngày hôm sau mẹ đã gửi cho tôi một đống tin nhắn. Thẩm Lạc Di, người làm công như con nửa đêm đang buồn gì đấy? Con nói con xem, một mình chạy đến nơi khác làm thuê, bảo con ở nhà thì con không chịu, giờ thì hay rồi nhỉ. Nửa đêm buồn bã cũng không có ai nói chuyện cùng, con nhất định phải đi xem mắt cho mẹ, phải có người để giúp đỡ nhau mới được. Sớm biết vậy đã không nhắn, mỗi lần tìm lý do từ chối xem mắt, mẹ tôi sẽ sốt sắng đến mức dọa bay qua đây bắt tôi. Không còn cách nào khác, tôi đành phải đồng ý. Tuy nhiên, thời gian xem mắt lại hơi sớm, nếu phải đi vào lúc đó, sau khi tan làm tôi đến sẽ hơi vội. Dựa trên nguyên tắc cơ bản là tôn trọng lẫn nhau, tôi không muốn đến muộn. Vì vậy trước khi tan làm, tôi đã báo với quản lý. Tôi nói với anh ấy là nhà có chút việc và muốn về sớm một chút. Anh ấy thoải mái đồng ý, chỗ xem mắt được chọn là một nhà hàng khá sang trọng. Người xem mắt là một anh chàng đẹp trai, tên là Chu Tuấn. Nghe nói làm quản lý cấp cao ở một công ty, cũng được xem như tuổi trẻ đầy hứa hẹn. Anh ta lịch sự kéo ghế cho tôi, còn khách sáo đưa thực đơn cho tôi. Phải thừa nhận, anh ấy trông là một người đàn ông rất chất lượng. Nhưng không phải gu tôi, trong lòng tôi đang nghĩ lý do gì để từ chối anh ấy. Chu Tuấn rất chu đáo, thấy tôi lưỡng lự khi xem thực đơn, anh ấy lập tức lên tiếng. Cô có thể tùy ý gọi món gì mình thích, tôi không kén đâu. Tôi mỉm cười với anh ấy, gọi một vài món đơn giản. Khi chờ phục vụ mang món đến, anh ấy bắt đầu chủ động nói chuyện. Chu Tuấn là người rất biết nói chuyện, mặc dù tôi không biết nói gì, anh ấy vẫn duy trì bầu không khí rất thoải mái. À đúng rồi, cô Thẩm có mẫu đàn ông mình thích không? Tôi phản xạ có điều kiện gật đầu, à, có thể xem là có. Vừa hay bịa ra một lý do để từ chối anh ta. Tôi suy nghĩ một chút, đột nhiên khuôn mặt của Bùi Hủ xuất hiện trong đầu. Không cần suy nghĩ quá nhiều, tôi bắt đầu mô tả theo dáng vẻ của Bùi Hủ. Anh ấy cao ráo, cũng rất đẹp trai, tính cách mặc dù có chút lạnh lùng, nhưng lúc cứng rắn thì lại rất đáng yêu. Khi tôi đang chìm đắm trong việc miêu tả những đặc điểm của Bùi Hủ, tôi không để ý đến vẻ mặt của Chu Tuấn thoáng thay đổi. Anh ấy đột nhiên đứng dậy, chào người nào đó đằng sau tôi. Ôi, chào giám đốc Bùi. Tôi quay đầu lại nhìn theo ánh mắt anh ta, chỉ nhìn thấy Bùi Hủ đang nhìn chằm chằm chúng tôi, ánh mắt không có ý tốt. Thẩm Lạc Di, em bảo nhà em có việc phải tan làm sớm một chút, hóa ra là đi xem mắt à? Đệch, tôi vẫn chưa xin anh ấy nghỉ, sao anh ấy biết được? Trong lúc nhất thời, tôi cũng không biết ai mới là người xấu hổ hơn. Tóm lại, cả tôi và Chu Tuấn đều cảm thấy rất ngượng ngùng, vì Bùi Hủ đã tham gia buổi xem mắt của chúng tôi. Đúng vậy, tham gia, bởi vì tôi giải thích với anh ấy, tôi không đi xem mắt mà đi gặp bạn bè. Dù sao thiết lập hình tượng của tôi là đang thích anh ấy. Sao tôi có thể đi xem mắt chứ? Bùi Hủ không nói gì nhiều, kéo một chiếc ghế ra và ngồi cạnh tôi. Như vậy thì, anh có phiền nếu thêm một đôi đũa nữa không? Tôi cười ngượng ngùng 2 tiếng, điên cuồng nháy mắt ra hiệu với Chu Tuấn. Không phiền, đương nhiên không phiền. Chu Tuấn có lẽ trước đây đã từng hợp tác với Bùi Hủ, cũng không nói gì nhiều. Thậm chí còn nói chuyện với tôi về Bùi Hủ, nói về chuyện bọn họ đã từng hợp tác kinh doanh nhưng tiếc là không thành. Nói về bản lĩnh, thủ đoạn mạnh mẽ, quyết liệt của Bùi Hủ. Chỉ thiếu chút nữa là đã ca ngợi anh ấy lên tận mây xanh. Nhưng khi ăn cơm, Bùi Hủ có vẻ hơi lạ. Chu Tuấn lấy bát gia vị cho tôi, anh ấy quay lại và điên cuồng đổ giấm vào bát của mình. Chu Tuấn đứng dậy, múc cho tôi một bát canh, ngay lập tức anh ấy gọi phục vụ đến, ở đây có nước ô mai không? Chu Tuấn gắp một miếng đồ ăn cho tôi, bảo tôi ăn thêm một chút. Anh ấy lẩm bẩm nói, sao món sườn sốt chua ngọt này không thêm đường nhỉ? Thế này là đang làm gì thế? Tôi vùi đầu ăn cơm, không dám nhìn thêm nữa. Ăn cơm xong, Chu Tuấn muốn đưa tôi về nhà. Cô Thẩm, nhà cô ở đâu? Tôi còn chưa kịp đáp, Bùi Hủ nhẹ nhàng nói, ngày nào tôi cũng đưa cô ấy về, hôm nay cũng để tôi. Chu Tuấn sững sờ, anh ngày nào cũng đưa cô ấy về. Bùi Hủ gật đầu, đúng thế. Dưới ánh mắt kinh ngạc và ngây ra của Chu Tuấn, Bùi Hủ kéo tôi lên chiếc Porsche của anh ấy. Qua cửa kính, tôi thấy Chu Tuấn vẫn đứng yên tại chỗ, vẻ mặt như bị sét đánh. Trong xe, tôi luôn cúi đầu, không dám ngẩng đầu nhìn Bùi Hủ. Tôi không biết anh đang nghĩ gì, cũng không dám biết. Câu trả lời mà tôi đã trằn trọc suốt đêm qua mà không tìm ra, chỉ trong khoảnh khắc ngắn ngủi này, tôi càng không thể nghĩ ra được. Bùi Hủ mím môi, không nói gì.
Không khí trong xe yên tĩnh đến mức gần như có thể đóng băng. Anh ấy đột nhiên quay tay lái, rẽ vào một con hẻm nhỏ rồi dừng lại. Tôi nắm chặt dây an toàn, không dám thở mạnh. Bùi Hủ quay sang, nhìn tôi chằm chằm. Tôi giả vờ chết. Thẩm Lạc Di, anh không chịu được nữa rồi. Anh đầu hàng, anh xin thua. Thật ra anh biết lời tỏ tình của em không thật lòng. Ánh mắt tôi chấn động. Bùi Hủ đưa tay tháo dây an toàn. Anh muốn em theo đuổi anh để thỏa mãn sự ích kỷ của bản thân. Cho dù em không quan tâm, anh có thể chủ động thêm một chút. Anh cũng đã nghĩ đến chuyện giận dỗi với em để thu hút sự chú ý của em. Anh nghĩ là nếu như vậy em có thể để ý đến anh thêm một chút. Nhưng anh không đợi được. Thấy em xem mắt với người khác, vừa nghĩ đến việc em có thể sẽ hẹn hò với người khác, anh mới nhận ra anh thật sự ghen tị đến phát điên. Đầu óc tôi đã hoàn toàn choáng váng. Bùi Hủ nắm lấy tay tôi, nhìn tôi với ánh mắt thắm thiết và mê đắm. Thẩm Lạc Di, anh nghiêm túc hỏi em một việc. Anh còn có cơ hội không? Trong ánh mắt anh ấy dường như có một thứ ma lực hấp dẫn người ta chìm sâu vào trong đó. Nếu nói là không động lòng, thì liệu là vì sợ bị tổn thương thật sự sẽ không chịu nổi, hay là vì đối diện với người ưu tú hơn mình quá nhiều nên không dám động lòng? Tôi nghĩ có thể là cả hai, nhưng đối diện với Bùi Hủ, từ khoảnh khắc anh ấy đặt đầu lên vai tôi, lẩm bẩm gọi tên tôi đã không thể kiềm chế mà động lòng rồi. Chương 4, từ tỏ tình giả thành vợ xếp. Khi bầu không khí đang căng thẳng thì mẹ tôi bất ngờ gọi điện. Đập ngay vào mặt là một tràng lời trách mắng. Thẩm Lạc Di, con được lắm, vì để làm hỏng buổi xem mắt mà không từ bất cứ thủ đoạn nào. Mẹ đã nói với con bao nhiêu lần rồi, con sống một mình thì làm sao mà mẹ có thể yên tâm được chứ? Con... Mặc dù âm thanh từ đầu dây bên kia không lớn, nhưng không gian trong xe kín và yên tĩnh vẫn khiến tôi cảm thấy rất chói tai. Tôi suy nghĩ một chút rồi cắt lời bà ngay. Mẹ bảo người giới thiệu giúp con xin lỗi anh Chu đi. Mẹ tôi tức giận. Xin lỗi, đây là vấn đề xin lỗi hay không sao? Tôi liếc nhìn Bùi Hủ, sắc mặt anh ấy vẫn không thay đổi chút nào. Thế là tôi hắng giọng, đương nhiên là phải xin lỗi rồi, xin lỗi vì con đã không nói rõ ngay từ đầu. Gần đây con và bạn trai xảy ra mâu thuẫn, khiến anh ấy phải chê cười rồi, thật sự phải xin lỗi. Giọng mẹ tôi bỗng nhiên tăng cao trở lại. Bạn trai, con có bạn trai, ai thế, làm gì, tên gì, sao không nói với mẹ? Tôi nhìn Bùi Hủ rồi trả lời từng câu một. Anh ấy là sếp của con, tên là Bùi Hủ. Trên mặt Bùi Hủ thoáng hiện lên một chút cảm xúc. Anh ấy khó tin ngước mắt lên nhìn tôi, dường như muốn tìm một câu trả lời chắc chắn từ tôi. Tôi nắm lấy bàn tay đang không biết đặt đâu của anh ấy, tiếp tục giải thích với mẹ tôi. Mới hẹn hò chưa bao lâu, con vẫn chưa kịp nói cho mẹ biết. Sau khi giải thích hồi lâu, cuối cùng mẹ tôi cũng không quấy rầy nữa. Sau khi cúp điện thoại, trong ánh mắt Bùi Hủ hiện lên sự vui mừng quá đỗi. Lông mày anh ấy nhướng lên, rất kích động như muốn nói gì đó, nhưng lại bị tôi chặn miệng lại. Dù sao thì em vẫn còn một câu hỏi. Câu gì? Anh bắt đầu thích em từ khi nào vậy? Vừa hỏi xong, trên mặt Bùi Hủ lại thoáng vẻ xấu hổ hiếm thấy. Anh gãi đầu, đây là bí mật, đợi khi nào kết hôn anh sẽ kể cho em nghe. Tôi và Bùi Hủ bắt đầu một tình yêu bí mật, lý do là tôi chưa sẵn sàng để công khai, nhưng mà tên này thật sự không giấu giếm gì hết. Mỗi ngày đi làm anh ấy hận không thể ra ngoài đi dạo 800 lần. Đặc biệt là hay mò ra sau chỗ làm việc của tôi, giả vờ kiểm tra công việc của tôi. Sợ người khác không nhận ra anh ấy quan tâm đặc biệt đến tôi. Tôi điên cuồng nháy mắt với anh ấy, nhưng anh giả vờ không hiểu, còn liếc mắt đưa tình với tôi. Vì vậy, để tránh bị nghi ngờ, mỗi lần anh ấy xuất hiện, tôi đều đi vào nhà vệ sinh. Khi quay lại, quả nhiên Bùi Hủ đã đi rồi, nhưng đồng nghiệp lại truyền lời, bảo tôi đến phòng làm việc của anh ấy. Dưới sự ép buộc mạnh mẽ của uy quyền, tôi ôm nỗi oán giận ngoan ngoãn đi vào. Vừa bước vào đã nhìn thấy Bùi Hủ đang ngồi nghiêm chỉnh trên chiếc ghế công thái học của anh ấy, dáng vẻ rất không vui. Tôi hơi nghi ngờ, khi lại gần, tôi mới nhận ra anh ấy đang cầm tờ giấy ghi chú mà tôi dán trên bàn làm việc. Trên đó là những câu khẩu hiệu để cổ vũ bản thân tôi cố gắng làm việc. Hôm nay cố gắng thêm một chút, ngày mai sẽ có thêm 8 anh chàng người mẫu. Trời ơi, tôi vội giật lấy tờ giấy, giả vờ tức giận xé nó ra. Ai viết giấy này thế, thật là suy đồi đạo đức, thô tục không chịu nổi. Bùi Hủ bĩu môi, lầm bầm với tôi, đúng thế, Thẩm Lạc Di. Thật sự thô tục không chịu nổi. Tôi vội vã xé tờ giấy thành mảnh nhỏ rồi vứt vào thùng rác. Thật là quá hổ thẹn, em nhất định sẽ thay sếp Bùi dạy dỗ người này cẩn thận. Bùi Hủ bỗng nhiên thay đổi giọng điệu, kéo tôi vào lòng. Như vậy sao được, không ai được phép dạy dỗ vợ anh. Anh ấy cười xấu xa nhìn tôi, hôn anh một cái là được. Tôi lại cảm thấy nóng bừng, lúc đang nghĩ nên nói thế nào, Bùi Hủ đã nhân cơ hội hôn lên má tôi. Rồi lại cắn nhẹ vào môi tôi một cái, mặt tôi đỏ bừng, tôi còn chưa kịp nói gì mà. Anh ấy thật quá đáng. Tôi vừa định bảo anh ấy nghiêm túc một chút thì anh lại đến gần. Khi rời khỏi phòng làm việc, Bùi Hủ đưa cho tôi một tập tài liệu bảo tôi về nghiên cứu ký. Đầu óc tôi đang choáng váng, tiện tay cầm lấy rồi đi.
Ai ngờ vừa ra khỏi văn phòng của Bùi Hủ, một tờ giấy ghi chú rơi ra từ trong tập tài liệu. Thân hình của anh còn đẹp hơn người mẫu nam, đừng nghĩ đến người mẫu nam nữa, nghĩ về anh là được rồi. Trời ơi, đồng nghiệp đi ngang qua tò mò cúi xuống, Lạc Di, cô đang làm gì thế? Tôi hoảng hốt, vội vàng vo tròn tờ giấy, lắp ba lắp bắp, tôi đang nhặt rác. Đồng nghiệp giơ ngón tay cái lên với tôi, cô chiến binh bảo vệ môi trường. Tôi cứ luôn nghĩ về tờ giấy ghi chú nhỏ của Bùi Hủ khiến lòng tôi rối bời. Nghĩ việc nhất định phải đáp lại. Khi đồng nghiệp bảo tôi chuẩn bị tài liệu họp, cuối cùng tôi cũng tìm được cơ hội. Tôi đã nhét một tờ giấy ghi chú vào tập tài liệu của Bùi Hủ. Một lát nữa mở họp, thấy anh mở tập tài liệu ra, biểu cảm chắc chắn sẽ rất đặc sắc. Không ngờ, tài liệu mà Bùi Hủ đọc cần photo rồi phát cho mỗi người một bản. Mà cái tên làm nhiệm vụ photo, cái tên ác ôn ấy, lại photo luôn cả tờ giấy ghi chú của tôi vào. Khi tôi nhận ra chuyện này thì đã quá muộn. Khi quản lý mở tập tài liệu ra, chuẩn bị một bài báo cáo hùng hồn. Sau đó miệng vừa mở ra đã từ từ khép lại, đôi mắt nhỏ bé tràn ngập sự kinh ngạc. Tôi cũng mở ra, sau đó tôi nhìn thấy tờ giấy ghi chú tôi đích thân viết. Sếp Bùi, anh có tiềm năng làm người mẫu nam. Tối nay em chọn anh, 800 đủ không? Mỗi người đều có một bản. Biểu cảm của đồng nghiệp thật là thú vị. Còn tôi thì mặt mày đầy vẻ tẽn tò. Bùi Hủ sờ cằm, rõ ràng đang cố gắng nín cười. Tôi, rồi, xong rồi. Họp xong, Bùi Hủ gọi mọi người lại. Nhìn nét mặt trịnh trọng của anh, tôi luôn cảm thấy sẽ có chuyện gì đó xảy ra. Quả không sai, mọi người đợi đã, tôi có một việc cuối cùng cần nói. Bùi Hủ giơ tập tài liệu lên, tập tài liệu này để ở phòng họp, không cần mang đi. Nội dung bên trong, không cần phải thảo luận nữa. Vợ tôi là người da mặt mỏng, sở thích nhỏ bé này, mọi người cứ xem như không biết gì, được không? Vốn dĩ da mặt tôi đã mỏng rồi, anh ấy nói như vậy, da mặt tôi càng mỏng hơn, Một người anh lớn dũng cảm lên tiếng trước, dĩ nhiên là được rồi. Vợ sếp Bùi là bà chủ của chúng ta, cô ấy là người duy nhất có thể quản lý được sếp Bùi, chúng ta phải bảo vệ cô ấy thật tốt. Không ngờ câu nói này đã kích thích sự phản ứng nhiệt tình của mọi người. Đúng vậy, tôi nhớ cuộc họp lần trước bởi vì tâm trạng bà chủ không tốt, chúng ta còn tránh được cảnh bị mắng đấy. Cô đừng nói là, những ngày này tôi thấy không khí làm việc dễ chịu hơn rất nhiều. Hóa ra là vì hơi thở yêu đương, đúng thế, vì sếp Bùi, tôi cũng sẽ bảo vệ bà chủ. Mọi người đồng loạt đáp lại, bảo vệ bà chủ, tôi, cảm ơn, Chính Văn Hoàn, ngoại truyện, Bùi Hủ. Ngày chuyển vào nhà mới của Bùi Hủ, tôi phát hiện một bức ảnh trên tủ đầu giường của anh ấy. Một đứa bé mũm mĩm tròn trịa và một cô bé tươi cười rạng rỡ. Anh ấy bước ra từ phòng tắm, tôi đang nhìn bức ảnh đến ngẩn ngơ. Anh ấy buộc hờ chiếc khăn tắm, nhìn thấy vẻ mặt phức tạp của tôi, nở nụ cười, ôm lấy eo tôi. Sao thế, nhớ ra rồi sao? Tôi không thể tin được, anh là bé mập. Bùi Hủ nhướng mày nhìn tôi, bây giờ anh đây không mập, giờ anh đây cường tráng. Vậy lúc trước anh nói chờ kết hôn rồi mới nói cho em, có phải sợ em sẽ thay đổi ý định bỏ chạy không? Dù sao thì năm đó nhóc mập kia luôn bắt nạt tôi. Anh lắc đầu, không phải, chỉ là muốn xem khi nào em mới nhớ ra thôi. Anh đè tôi lên giường, ai ngờ em là con nhóc vô lương tâm. Đã sớm quên sạch ký ức về anh, tôi tránh né môi anh chuẩn bị hôn xuống. Anh có phải là đã có kế hoạch từ trước rồi không? Bùi Hủ mặt đầy vẻ tự mãn, còn hơi kiêu ngạo, đúng vậy, anh đã muốn cưới em về nhà từ lâu rồi. Tôi giả vờ không muốn để ý, lật người và chui vào trong chăn. Bỗng nhiên tôi nghe thấy giọng anh đầy buồn bã, cuộc đời này quá ngắn, tôi bất giác cảm động. Đúng vậy, cuộc đời con người thật sự quá ngắn, những người yêu nhau càng phải biết trân trọng thời gian, chẳng có cái chăn nào đủ che được chân anh, chơi chữ, chăn với cuộc đời đồng âm. Móa, Bùi Hủ lẩm bẩm rồi đá mạnh chiếc chăn, kéo tôi ra khỏi đó. Không đắp nữa, đi làm chuyện có ý nghĩa. Rồi anh lại đè lên người tôi, Toàn Văn Hoàn, trên đây là câu chuyện ngôn tình, tỏ tình sếp để lười biếng ai ngờ thành sự nghiệp cả đời. Tác giả Nhị Thập Mộc Bôi Khả Khả, các bạn cảm thấy thế nào? Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi, thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo.